đang bị nghẹt bét quá. Rồi Em xúc lại. Lúa của em năm nay trúng không ha? lúa của em nó im không? Nói bình tớp cắt rồi ở trên Cờ Đỏ ở Ba Dàm nữa, 800-900 kg không? 800 hơn 800. Ừ. Năm 41 cái 600-700 mà. 700 là gặp mưa thì có lý. Thành phố là một trước nó chết cây mà đằng sau này đỡ nặng. Trước nó chết cây lắm luôn. Anh phải đỡ chết cây. T30 các bạn. Tới 16 bét. Nó vậy luôn vậy anh, mình có độ không ta? Nguyên bản nè. Ồ, cây bơ trái kìa. Hết rồi đó. Không nhiều lắm, rụng bớt rồi đó. Anh ở đâu mà Cờ Đỏ hay gì? Em hả? Em dưới buổi sáng. Tới cậu á. Hả? Phun vô các bạn. Em màu đẹp quá các bạn. Đây này độ cao hơn 2,5 m. Chụp hết tới 25 mét nước các bạn. T30. Chụp mấy đầu này. Tới 16 mét. Cùng này ra là cái bờ của xã. Buổi sáng nắng các bạn rất là đẹp, nên là phun lúa này cử bỏ các bạn.
còn cái màu lá lúa còn rất là đẹp các bạn. Này gặp mưa nó cũng hơi bị lem các bạn, bị vi khuẩn. Rồi bay vô xong rồi đó các bạn. Trần mấy cái đầu vàng nữa. Rồi xong rồi các bạn. Rồi xong các bạn. Rồi mình bây giờ xin kết thúc video nha các bạn. Tiền luôn. Hết. Khỏe không? Đi xe khỏe không? Rồi xong các bạn.